Xin chào các bạn! Con người đã khám phá đại dương, chinh phục những đỉnh núi cao nhất và thậm chí là đặt chân lên không gian. Nhưng trước thiên nhiên, chúng ta vẫn nhỏ bé hơn rất nhiều so với những gì mình tưởng. Bởi chỉ trong vài phút, một ngọn núi lửa có thể biến bầu trời thành biển lửa. Một cơn gió vô hình có thể thổi bay mọi thứ trên đường đi. Những thước phim bạn sắp xem ngay sau đây không phải là cảnh trong phim thảm họa, mà chính là những khoảnh khắc có thật, được ghi lại khi thiên nhiên vô tình hé lộ sức mạnh đáng sợ của mình, và bạn sẽ không bao giờ muốn chứng kiến nó. Những khoảnh khắc đó đáng sợ như thế nào? Các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá trong video này nhé! There's another one. No way, there's more. Đây là hiện tượng có thật xảy ra ở Hy Lạp. Hàng trăm ngàn con chim sáo bất ngờ tập trung lại, bay lượn trên bầu trời. Chúng tạo thành đám mây đen khổng lồ như muốn che lấp cả bầu trời. Hình ảnh khiến ai nhìn thấy cũng sợ hãi và liên tưởng đến ngày tận thế. Khi mọi người đang tham điểm di tích thì bất ngờ động đất xảy ra. Cơn động đất làm rung chuyển mọi thứ. Nhưng điều kỳ lạ là các kiến trúc trụ cột đá dù rung lắc dữ dội nhưng chúng vẫn không đổ ngã. Dù khoa học có phát triển đến thế nào đi nữa, vẫn chưa thể hoàn toàn giải thích được hết sự kỳ diệu của thiên nhiên. Như ngọn lửa này chẳng hạn, nó đã phá vỡ nguyên tắc khoa học khi vẫn cứ cháy dưới nước một cách kỳ lạ. زغال قلیان میخوایم بکشین. آره زغال میذارین این بالا نگاه میدارین یک دقیقه زغال آتیش میگیره. آره دیگه هر کار دیگه میخوایم بکنیم. بله بده بره. Bạn đã bao giờ nhìn thấy một bức tường mưa chưa? Trong đoạn video này, một người phụ nữ đã vô tình quay được một màn mưa dày đặc đang từ từ tiến tới. Ranh giới giữa trời nắng và cơn mưa rõ đến khó tin, tạo nên khung cảnh như trong phim khoa học viễn tưởng. Bạn không phải đang xem một bộ phim khoa học viễn tưởng. Đây thực sự là những con lươn khổng lồ. Kích thước khủng của chúng đã khiến bất kỳ ai nhìn thấy cũng phải nổi da gà và tự hỏi điều gì khiến chúng trở nên bất thường như vậy. Bạn nào biết nguyên nhân thì comment bên dưới phần bình luận nhé. Khoảnh khắc khiến nhiều người thót tim tại Hawaii. Những tảng đá khổng lồ bất ngờ tách khỏi sườn đồi và lao xuống con đường bên dưới với tốc độ kinh hoàng. May mắn không có phương tiện nào bị trúng trực tiếp. Nhưng vụ việc là lời cảnh báo về nguy cơ sạt lở luôn rình rập ở các ngọn núi. Một người đàn ông đang đi bộ thì bất ngờ gặp phải một cơn gió cực mạnh. Dù đã nhanh chóng nép mình vào chiếc ô tô để tránh gió, nhưng cả hai đều bị cơn gió mạnh cuốn đi. Hình ảnh cho thấy sức mạnh đáng sợ của thiên nhiên, con người đôi khi nhỏ bé và đầy bất lực. Bạn đang nhìn thấy một hiện tượng quang học kỳ lạ, được nhiều người gọi là nến mặt trời hay sun candle. Khi các tinh thể bay trong khí quyển phản chiếu và khúc xạ ánh sáng, một cột sáng thẳng đứng xuất hiện phía trên hoặc bên dưới mặt trời, trong những ngọn nến khổng lồ đang cháy trên bầu trời. Cảnh tượng huyền ảo ấy
khiến không ít người tự hỏi liệu đang chứng kiến một hiện tượng tự nhiên hay một thông điệp bí ẩn được gửi từ bầu trời. Sa mạc Sahara từng ghi nhận cảnh tượng khiến con người không khỏi lo lắng. Khi hàng tỷ con châu chấu bất ngờ bao phủ cả bầu trời, chúng dày đặc đến mức che khuất ánh sáng, đập liên tục vào xe cộ và phủ kín mặt đất. Khung cảnh giống hệt một lời tiên tri tận thế bước ra từ những câu chuyện cổ xưa. Giữa màn đêm u ám, một tia sét khổng lồ bất ngờ xé toạc bầu trời, rồi giáng thẳng xuống đỉnh núi lửa đang hoạt động ở Guatemala. Trong khoảnh khắc đó, ánh chớp và dòng dung nham hòa vào nhau, tạo nên khung cảnh vừa hùng vĩ vừa đáng sợ. Nhiều người ví đây như cơn thịnh nộ của các vị thần cổ đại, khi lửa từ lòng đất gặp sức mạnh của bầu trời, trong một màn va chạm hiếm thấy của thiên nhiên. Trong lúc đi thám hiểm Bắc Cực, các nhà thám hiểm đã tận mắt chứng kiến một thứ gì đó với kích thước khổng lồ nổi lên từ mặt biển yên ả. Khung cảnh vừa ngoạn mục, vừa khiến người xem có cảm giác dường như có một sinh vật đáng sợ nào đó của vùng đất băng giá thức giấc sau hàng ngàn năm ngủ yên. Sau 15 năm theo đuổi những hiện tượng thiên nhiên cực đoan, chàng trai này không ngờ mình có thể chứng kiến một cơn lốc xoáy đáng sợ đến vậy. Từ xa, cột xoáy khổng lồ vươn từ mây đen xuống mặt đất, quay cuồng với sức mạnh đáng sợ. Nó di chuyển như một sinh vật sống, cuốn theo bụi đất và mọi thứ trên đường đi. Những người chứng kiến chỉ biết đứng lặng nhìn trước cảnh tượng vừa hùng vĩ vừa đáng sợ. Ngày 26 tháng 10 năm 2025, bầu trời Kansas bất ngờ nổi cơn thịnh nộ. Một trận mưa đá khổng lồ liên tiếp trút xuống đập mạnh vào xe cộ và mặt đất với âm thanh chát chúa. Chỉ trong vài phút, đường phố biến thành biển băng trắng xóa, mọi thứ bị phá tan bởi những viên đá có kích thước chưa từng thấy, tạo nên một trong những cảnh tượng thời tiết cực đoan đáng kinh ngạc nhất tại nước Mỹ. Behind the car! It's coming through the roof! Go! Go! Oh God! Get down! The house is collapsing! This was falling from the sky! Look at that. Oh my God. It's coming back! No! My car! No! My car! Một dải mây rực rỡ sắc màu xuất hiện trên bầu trời Trung Quốc đã tạo nên khung cảnh huyền ảo, tạo cảm giác như cánh cổng dẫn đến một thế giới khác vừa hé mở. Dù khoa học có thể giải thích hiện tượng này, nhưng vẻ đẹp bí ẩn của nó vẫn khiến nhiều người chứng kiến không khỏi tự hỏi, liệu bầu trời có phải đang cố gửi đến chúng ta một thông điệp nào đó không? Giữa khu trượt tuyết ở Colorado, một cột tuyết khổng lồ bất ngờ xoáy lên trời như vòi rồng màu trắng. Hiện tượng hiếm gặp này được gọi là quỳ tuyết hay lốc tuyết. Hàng tấn tuyết bị cuốn lên không trung,
tạo nên khung cảnh vừa kỳ lạ vừa ngoạn mục mà bạn khó có thể được chứng kiến lần hai. Giữa ban ngày, bầu trời ở Trung Quốc bất ngờ chuyển sang màu vàng đục, rồi tối sầm, như thể màn đêm đang nuốt chửng mọi thứ. Một bức tường cát khổng lồ từ sa mạc lao tới, cuốn theo bụi mịn che kín đường cao tốc và nuốt chửng cả đường chân trời. Khung cảnh trông như một cơn tận thế đang tiến đến, khiến những người chứng kiến chỉ biết lặng người, nhìn thiên nhiên phô diễn sức mạnh đáng sợ của mình. Tưởng rằng đây chỉ là một ngày bình thường trên biển, nhưng thiên nhiên luôn có cách khiến con người bất ngờ. Những con sóng khổng lồ liên tiếp ập đến như muốn nhấn chìm con tàu giữa đại dương bao la. Những khoảnh khắc này cho thấy con người thật nhỏ bé trước sức mạnh khó lường của thiên nhiên. Bạn đã bao giờ thấy điều này chưa? Tại bờ hồ ở Saint Joseph, một cảnh tượng kỳ lạ đã khiến người ta không thể rời mắt. Những khối băng cát xuất hiện với hình dạng độc đáo, trông như những tác phẩm điêu khắc được tạo nên bởi một nghệ nhân vô hình. Không ai biết chúng được tạo nên như thế nào. Thậm chí có người còn hoài nghi thiên nhiên vẫn luôn ẩn giấu những điều mà con người hoàn toàn không thể ngờ tới được. Trong lúc khám phá ngọn núi lửa tưởng chừng đã ngủ yên, những du khách bất ngờ gặp ngay cảnh núi lửa phun trào. Từ sâu trong lòng đất, những cột khói và dung nham bùng lên dữ dội như một con quái vật cổ đại vừa thức giấc. Cả ngọn núi rung chuyển, buộc mọi người phải lập tức tháo chạy xuống sườn núi. Se lo voló mucha. Uy, todavía está ahí. Mire, mucha, está enorme esa onda y esos pendejos de allá. Giữa cánh đồng hoang vắng, một ngọn lửa kỳ lạ âm thầm bùng cháy suốt ngày đêm mà không hề có dấu hiệu tắt đi. Không có cây cối, không có nhiên liệu xung quanh, nhưng ngọn lửa vẫn liên tục nhảy múa, như thể được nuôi dưỡng bởi một nguồn năng lượng bí mật dưới lòng đất. Nhiều người tin rằng bên dưới nơi này đang tồn tại một thứ gì đó mà con người chưa từng thực sự hiểu rõ. Cách những con hươu cao cổ đối mặt với cơn bão có lẽ sẽ khiến chúng ta không ngờ tới. Giữa những cơn bão dữ dội đang quét qua thảo nguyên, những chú hươu cao cổ không hề bỏ chạy.
Chúng đứng lặng giữa gió mưa, bình tĩnh đối mặt với sức mạnh của thiên nhiên theo cách đầy bất ngờ. Mặt nước vốn yên lặng bỗng hóa thành một cơn sóng sống kỳ lạ khi hàng nghìn con cá đồng loạt lao lên khỏi mặt nước. Chúng quậy mình, xoay tròn như đang tổ chức một nghi lễ bí ẩn để chào đón những vị khách lạ. Cảnh tượng ấy khiến nhiều người có cảm giác như cả dòng sông đang thức tỉnh. Tại Trung Quốc, một con đường tưởng chừng bình thường bỗng xuất hiện cảnh tượng khó tin. Từ các khe nước dưới mặt đất, bùn liên tục trào lên như thể có một sinh vật khổng lồ đang cựa quậy bên dưới. Chỉ trong chốc lát, mặt đường bị bao phủ bởi lớp bùn đặc sệt, tạo nên khung cảnh vừa kỳ lạ, vừa khiến người chứng kiến không khỏi rùng mình. Nếu bạn đang nghĩ đến việc thử môn dù lượn, đoạn video này có thể khiến bạn phải cân nhắc lại. Trong lúc chuẩn bị cất cánh tại Manila, gần Tamworth, thuộc bang New South Wales, Úc, một vận động viên dù lượn dày dạn kinh nghiệm bất ngờ chạm trán với một cột xoáy bụi. Chỉ trong vài giây, sức gió dữ dội đã biến khoảnh khắc bình thường thành một tình huống khiến người xem thót tim. Did you just have a heart attack? That's really scary. I don't ever want to fly again. Oh my god. Giữa sa mạc Gobi rộng lớn của Mông Cổ, tồn tại một hiện tượng kỳ lạ được gọi là đồi cát hát. Khi gió thổi mạnh, làm cát trượt xuống sườn đồi, những âm thanh trầm vang bí ẩn cất lên như tiếng nhạc phát ra từ lòng đất. Nhiều người ví nó như tiếng hát của sa mạc, một hiện tượng thiên nhiên hiếm gặp, khiến du khách vừa kinh ngạc vừa tò mò. Listen to that. The dunes are singing. Wow. Một ngôi nhà với diện tích khá lớn nhưng lại dễ dàng bị nuốt chửng chỉ trong vài giây do tình trạng sạt lở đất. Điều này cho thấy thiên nhiên tuy rất ôn hòa nhưng cũng có lúc trở nên rất đáng sợ. Oh my. Wow. Từ máy bay, người ta bất ngờ phát hiện trên đỉnh núi lửa xuất hiện một đám mây kỳ lạ, khiến nhiều người liên tưởng đến hình ảnh trong phim viễn tưởng. Lơ lửng giữa bầu trời, khối mây khổng lồ như một chiếc đĩa bay hoặc cánh cổng dẫn đến thế giới khác. Dù thực chất chỉ là hiện tượng khí tượng hiếm gặp, hình ảnh ấy vẫn khiến con người chứng kiến không khỏi kinh ngạc trước những bí ẩn mà thiên nhiên tạo ra. Khoảnh khắc thiên nhiên nào làm bạn ấn tượng và cảm thấy đáng sợ nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!